Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao con rắn loài vật thường bị coi là nguy hiểm, thậm chí đáng sợ lại xuất hiện nhiều trong văn hóa Việt Nam và trở thành biểu tượng giàu ý nghĩa trong Phật giáo? Hay tại sao hình tượng này, dù mang tiếng xấu trong nhiều trường hợp, lại được sử dụng để truyền tải những bài học sâu sắc về đời sống và tâm linh? Video này sẽ đưa bạn vào một hành trình đầy thú vị từ hình tượng con rắn trong văn hóa dân gian Việt Nam đến triết lý Phật giáo về sự cân bằng giữa thân và tâm. Bạn sẽ khám phá cách con rắn tưởng như đáng sợ thực chất có thể dạy ta nhiều điều để sống bình an và ý nghĩa hơn. Hãy xem đến cuối để không bỏ lỡ bất kỳ bài học giá trị nào. Đừng quên để lại bình luận và nhấn like nếu bạn thấy nội dung này hữu ích nhé. Trong văn hóa dân gian Việt Nam, con rắn được nhắc đến với nhiều tầng nghĩa, vừa tích cực vừa tiêu cực. Một mặt, nó đại diện cho sự nhanh nhẹn, khôn ngoan và khả năng biến hóa. Tuy nhiên, mặt khác, con rắn cũng gắn liền với những ý niệm như hiểm độc, mưu mô và nguy hiểm. Các câu thành ngữ như vẽ rắn thêm chân hay rắn cắn gà nhà đều nhấn mạnh những đặc tính tiêu cực của rắn, ám chỉ sự thêm thắt không cần thiết hoặc hành động làm hại chính người thân cận. Đồng thời, trong y học cổ truyền, rắn lại được coi là biểu tượng của sự chữa lành. Hình ảnh rắn quấn quanh cây gậy biểu tượng y học toàn cầu cho thấy rằng rắn, dù độc hại, vẫn có thể là nguồn chữa trị khi được sử dụng đúng cách. Một câu chuyện đáng chú ý là truyền thuyết về Nguyễn Trãi, trong đó con rắn xuất hiện như biểu tượng của nghiệp báo và trả thù. Câu chuyện kể rằng, sau khi một con rắn bị tổn thương mất con, nó đã hóa kiếp thành người phụ nữ xinh đẹp để trả thù dòng họ Nguyễn Trãi qua 3 thế hệ. Tính ẩn dụ ở đây không chỉ về sự báo thù mà còn là lời nhắc nhở về nhân quả, một giá trị cốt lõi trong Phật giáo. Bạn có biết thêm câu chuyện thú vị nào về hình tượng con rắn trong văn hóa Việt Nam không? Hãy chia sẻ dưới phần bình luận nhé! Người tuổi Tỵ dưới góc nhìn của Phật giáo và văn hóa dân gian. Tính cách nổi bật của người tuổi Tỵ. Người tuổi Tỵ, theo quan niệm Á Đông, là những người thông minh, khéo léo và có khả năng ứng biến linh hoạt. Họ không chỉ mang vẻ ngoài thu hút mà còn sở hữu một trí tuệ sắc sảo, dễ dàng gây ấn tượng với người khác trong các tình huống cần sự ứng xử tinh tế. Sự điềm tĩnh, cẩn trọng của họ khiến họ ít khi đưa ra quyết định sai lầm. Người tuổi Tỵ thường suy nghĩ rất kỹ trước khi hành động, đảm bảo mọi kế hoạch đều được tính toán tỉ mỉ. Trong Phật giáo, những phẩm chất này được liên hệ đến đức tính, trí tuệ và tỉnh giác, hai yếu tố quan trọng giúp con người vượt qua cạm bẫy của cuộc đời. Người tuổi Tỵ, nhờ sự tỉnh táo bẩm sinh, thường dễ dàng nhận ra những nguy cơ tiềm ẩn và tìm cách tránh xa chúng. Họ không vội vàng hay liều lĩnh, mà biết cách kiên trì để đạt đến mục tiêu, giống như lời Phật dạy, tựa như dòng nước chảy, chậm nhưng mạnh mẽ, cuối cùng sẽ xuyên thủng đá. Mặt trái của sự bí ẩn và đa nghi. Tuy nhiên, mặt trái trong tính cách của người tuổi Tỵ chính là sự khép kín và đa nghi. Họ có xu hướng giữ khoảng cách với người khác, khó mở lòng và ít khi bộc lộ cảm xúc thật. Điều này khiến nhiều người cảm thấy khó gần hoặc hiểu lầm họ là những người lạnh lùng. Phật giáo nhắc nhở rằng, sự hoài nghi đôi khi là cần thiết để phân biệt đúng sai, nhưng nếu để nó chiếm lĩnh tâm trí, nó sẽ tạo ra những bức tường ngăn cách chúng ta với thế giới xung quanh. Bài học mà người tuổi Tỵ cần học là sự buông bỏ lòng đa nghi để thay vào đó là sự tin tưởng và tha thứ. Khi ta mở lòng, ta không chỉ giải thoát tâm mình mà còn tạo cơ hội để kết nối sâu sắc hơn với người khác. Hãy thử nghĩ xem, bạn có bao giờ bị lòng đa nghi cản trở trong các mối quan hệ chưa? Nếu có, bạn đã giải quyết nó như thế nào? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn trong phần bình luận nhé! Sự kiên trì và ý chí mạnh mẽ. Người tuổi Tỵ thường được biết đến với ý chí kiên cường và khả năng chịu đựng áp lực lớn. Khi đối diện với khó khăn, họ không dễ dàng từ bỏ, mà thay vào đó tìm cách thích nghi và vượt qua. Tính cách này phản ánh rõ rệt tinh thần của những lời dạy từ Đức Phật, người trí tuệ không chạy trốn khổ đau, mà đối diện và vượt qua nó bằng sự hiểu biết. Đặc biệt, người tuổi Tỵ có khả năng học hỏi và rút kinh nghiệm từ những thất bại. Họ giống như những nhà leo núi, từng bước chinh phục mục tiêu của mình, không để những lời chỉ trích hoặc thất bại làm mình nản lòng. Đây cũng là bài học Phật giáo về sự kiên trì và không chấp vào những phán xét hay thành bại của người đời. Giá trị gia đình và trách nhiệm. Người tuổi Tỵ thường có tinh thần trách nhiệm cao đối với gia đình và những người thân yêu. Họ luôn cố gắng làm việc chăm chỉ để mang lại cuộc sống đầy đủ cho những người mình yêu thương. Trong Phật giáo, đây được gọi là thực hành hiếu đạo, lòng hiếu thảo với cha mẹ và trách nhiệm chăm sóc gia đình. Tuy nhiên, trong quá trình này, họ cũng dễ bị cuốn vào vòng xoáy công việc, quên mất thời gian dành cho bản thân. Phật giáo nhấn mạnh tầm quan trọng của sự cân bằng giữa nghĩa vụ và việc nuôi dưỡng tâm hồn. Người tuổi Tỵ cần nhớ rằng,
Một tâm hồn khỏe mạnh mới có thể lan tỏa hạnh phúc thực sự đến những người xung quanh. Bạn nghĩ sao về cách người tuổi Tỵ đối diện với áp lực công việc và trách nhiệm gia đình? Nếu bạn là một người tuổi Tỵ, bạn có cảm nhận được điều này trong chính mình không? Tình yêu và sự lãng mạn của người tuổi Tỵ. Dù bề ngoài có vẻ lạnh lùng, nhưng bên trong, người tuổi Tỵ lại rất lãng mạn và giàu tình cảm. Họ luôn muốn bảo vệ và chăm sóc người mình yêu, nhưng đôi khi sự bảo vệ ấy lại trở nên kiểm soát hoặc quá ghen tuông. Trong Phật giáo, tình yêu lý tưởng được mô tả như lòng từ bi, yêu mà không chiếm hữu, thương mà không ràng buộc. Người tuổi Tỵ có thể học cách áp dụng lòng từ bi này để điều chỉnh cách yêu thương của mình, tránh rơi vào những cảm xúc tiêu cực như ghen tuông hay chiếm hữu. Tình yêu, khi không bị điều khiển bởi cảm xúc tiêu cực, sẽ trở nên trong sáng và bền lâu. Hình tượng con rắn trong Phật giáo. Biểu tượng của tứ đại, đất, nước, gió, lửa. Trong kinh Đại Bát Niết Bàn, Đức Phật đã ví cơ thể con người như một chiếc giỏ chứa 4 con rắn tượng trưng cho 4 yếu tố cấu thành sự sống: đất, nước, gió và lửa. Những con rắn này luôn xung đột, cắn xé lẫn nhau, gây ra sự bất an, đau đớn và sự vô thường trong cơ thể lẫn tâm hồn. Hãy tưởng tượng nếu không biết cách cân bằng, một trong 4 yếu tố này sẽ chiếm ưu thế, gây ra sự hỗn loạn. Khi yếu tố lửa, tượng trưng cho nóng giận, dục vọng, vượt quá giới hạn, nó sẽ thiêu rụi sự an lạc của tâm trí, giống như một ngọn lửa mất kiểm soát. Ngược lại, khi yếu tố nước, tượng trưng cho cảm xúc, nỗi buồn, quá mạnh, chúng ta dễ chìm vào trạng thái tiêu cực, u uất. Phật giáo nhắc nhở rằng, việc giữ cân bằng giữa 4 yếu tố này không chỉ là cách duy trì sức khỏe thể chất mà còn giúp tâm trí bình yên. Một người có chánh niệm giống như một người chủ giỏi, biết cách thuần hóa 4 con rắn trong giỏ, làm chúng hòa hợp thay vì để chúng cắn xé lẫn nhau. Bài học thực tế, trong cuộc sống hàng ngày, khi cảm thấy cơ thể mệt mỏi hay tâm trí bất ổn, hãy thử dừng lại và kiểm tra xem yếu tố nào trong 4 yếu tố đang bị mất cân bằng. Ví dụ, nếu bạn cảm thấy mình dễ nổi nóng, hãy thử hít thở sâu để làm dịu yếu tố lửa. Nếu bạn cảm thấy uể oải, thiếu động lực, có lẽ yếu tố gió, tượng trưng cho năng lượng, sự chuyển động, đang yếu đi và cần được khôi phục qua việc vận động. Bài kinh về 4 con rắn nhắc nhở rằng cơ thể chỉ là tạm bợ, không thuộc về ta mãi mãi. Do đó, thay vì bám víu hoặc hành hạ nó bằng thói quen xấu, chúng ta cần biết điều hòa và chăm sóc nó đúng cách. Rắn biểu tượng của sự biến hóa và trí tuệ. Trong Phật giáo, con rắn không chỉ đại diện cho những nguy hiểm tiềm ẩn mà còn là biểu tượng của sự biến hóa và trí tuệ. Ở đây, rắn vừa là thử thách, vừa là cơ hội để chúng ta trưởng thành và đạt được giác ngộ. Hình ảnh con rắn và bài học về nghiệp lực. Một câu chuyện nổi tiếng trong Phật giáo kể về con rắn hóa kiếp thành người phụ nữ xinh đẹp để trả thù Nguyễn Trãi. Dù đã trở thành người, lòng thù hận vẫn khiến nó nuôi dưỡng ý định làm hại dòng họ này suốt 3 đời. Câu chuyện nhắc nhở chúng ta về nghiệp lực, mọi hành động, dù thiện hay ác, đều để lại dấu ấn sâu sắc và có ảnh hưởng lâu dài đến tương lai. Khi chúng ta nuôi dưỡng sự sân hận, ghen tuông hoặc thù hằn, những cảm xúc ấy không chỉ làm tổn thương người khác mà còn trở thành độc tố phá hủy chính mình. Bạn có bao giờ cảm thấy mình bị cuốn vào vòng lặp của sự sân hận hay đố kỵ chưa? Nếu có, hãy nhớ rằng, giống như con rắn trong câu chuyện, sự buông bỏ là cách duy nhất để giải thoát. Naga, con rắn bảo vệ và sự giác ngộ. Trong một khía cạnh khác, con rắn được tôn kính trong Phật giáo qua hình tượng Naga, vị thần rắn. Một trong những câu chuyện nổi tiếng là khi Đức Phật thiền định dưới gốc cây Bồ Đề, Naga đã hóa thành mái che bảo vệ Ngài khỏi mưa gió. Hình ảnh này nhấn mạnh một bài học quan trọng, ngay cả những thứ nguy hiểm cũng có thể trở thành sức mạnh bảo vệ nếu được chuyển hóa đúng cách. Naga đại diện cho trí tuệ, sự chuyển hóa và khả năng vượt qua khó khăn để bảo vệ những giá trị cao đẹp. Trong cuộc sống, những khó khăn bạn gặp phải cũng giống như những con rắn. Nếu bạn sợ hãi hoặc cố gắng trốn tránh, chúng sẽ đuổi theo bạn. Nhưng nếu bạn đối diện, hiểu rõ chúng và biến chúng thành động lực, chúng sẽ trở thành nguồn sức mạnh lớn lao. Rắn biểu tượng của những độc tố trong tâm trí. Trong một số bài kinh khác, rắn còn được dùng để tượng trưng cho những độc tố tâm trí như tham, sân, si. Những con rắn này luôn ẩn nấp, chờ cơ hội để tấn công. Đức Phật dạy rằng, thay vì để chúng kiểm soát, chúng ta cần tu dưỡng trí tuệ và lòng từ bi để thuần hóa những con rắn này. Bạn có bao giờ đối diện với những con rắn trong tâm trí mình chưa? Những lúc giận dữ, ghen tuông hay lo âu, đó chính là lúc chúng xuất hiện. Bài học Phật giáo dạy rằng, chánh niệm là cây gậy để kiểm soát những con rắn,
giữ cho tâm hồn luôn an lạc. Rắn trong thiền quán, cân bằng thân tâm. Trong thiền quán, con rắn đôi khi được sử dụng như một biểu tượng để hướng dẫn người tu tập quan sát tâm trí. Thiền sư Trần Thái Tông của Việt Nam từng liên hệ hình ảnh 4 yếu tố đất, nước, gió, lửa với 4 ngọn núi vây quanh con người. Cách duy nhất để vượt qua những thử thách này là phát triển trí tuệ và đạt được trạng thái tự tại, giống như người cưỡi con lừa 3 cẳng, giới định tuệ để vượt núi cao. Hình ảnh rắn trong thiền quán nhắc nhở rằng không ai có thể giúp bạn thuần hóa những con rắn trong tâm trí ngoài chính bạn. Áp dụng bài học Phật giáo vào cuộc sống. Sống với lòng biết ơn. Phật giáo dạy rằng một trong những cách tốt nhất để đạt được sự bình an là sống với lòng biết ơn. Dù đó là một cốc nước mát, một bữa ăn đơn giản, hay sự giúp đỡ nhỏ bé từ người khác, hãy trân trọng và cảm nhận điều đó. Chẳng hạn, người tuổi Tỵ với tính cách tỉ mỉ và thận trọng thường biết cách đánh giá cao những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống. Đây là một điểm mà tất cả chúng ta có thể học hỏi. Hãy dành một khoảnh khắc mỗi ngày để suy nghĩ về những điều mà bạn cảm thấy biết ơn. Đây chính là cách nuôi dưỡng tâm hồn một cách sâu sắc. Cân bằng thân tâm để sống ý nghĩa hơn. Cuối cùng, hình tượng 4 con rắn trong giỏ nhắc nhở chúng ta rằng sự cân bằng là chìa khóa của cuộc sống. Đừng để thân xác này bị tiêu hao bởi những thói quen xấu, nhưng cũng đừng lãng phí nó trong những điều vô nghĩa. Thay vào đó, hãy tận dụng nó để làm những việc thiện lành, gieo duyên lành cho chính mình và người khác. Người tuổi Tỵ và hình tượng con rắn mang đến cho chúng ta nhiều bài học quý giá, không chỉ trong văn hóa dân gian mà còn trong triết lý Phật giáo. Qua những câu chuyện và bài học từ Đức Phật, chúng ta hiểu rằng cuộc sống này là một hành trình tu tập, nơi mỗi người cần học cách làm chủ thân tâm để sống an lạc và hạnh phúc. Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Bạn có cảm nhận gì về những bài học từ con rắn? Bạn đã áp dụng được điều gì từ triết lý Phật giáo vào cuộc sống? Chúng tôi rất mong nhận được sự chia sẻ từ bạn.